return the lords to me, that they might share my burden. Đi đến nơi yên nghỉ của từng người, người đầu tiên để tìm đến là Pharisee. Tức giận vì bị đánh thức khỏi giấc ngủ của mình, Pharisee tấn công Death. Nhưng cuối cùng cũng nhận lấy quả đắng và phải theo Death về phục mệnh với Death King. Kế đến là Judicator. Hắn tự nhận rằng hắn không trốn tránh và vẫn đang phục tùng vị vua của mình. Công việc của hắn là dẫn dắt các vong hồn về thành phố chết chóc, và hắn đang gặp khó khăn khi tìm 3 linh hồn lạc lối, nên nhờ Death trợ giúp và sẽ theo anh về phục mệnh khi nhiệm vụ hoàn tất. Đành phải đồng ý giúp đỡ. Death đi tìm các vong hồn thất lạc tại những căn hầm đang chứa chúng. Nhiệm vụ này quá dễ dàng với Death, nên anh thu phục được 2 linh hồn mà không tốn quá nhiều công sức. Tuy nhiên, tại nơi mà vong hồn thứ 3 bị giam giữ, Death phải đối mặt với Bone Keeper và nó triệu hồi một con quỷ xương to tướng. Dù to nhưng vẫn không não. Chàng kỵ sĩ đốn ngã nó như đốn cây. Sau khi cả 3 linh hồn được trả về cho Judicator, hắn tự giác biết thân biết phận và quay về phục mệnh. Humans, always so frightened. It is finished. Your lord summons you. I am ever his servant. Nhưng lập tức ngay sau đó, khỏi cất công tìm kiếm, tên hậu cần thứ 3, Basilius, xuất hiện trước mặt Death và bảo rằng cả vùng đất này đã thuộc về Corruption, và hắn khẳng định rằng Death không có khả năng để đánh bại chúng, vì anh lần này chỉ đơn độc một mình hành động mà không được sự tiếp sức của hội đồng. Để giải thích rõ hơn ẩn ý của cái này, bình thường, khi các kỵ sĩ khởi nguyên tuân lệnh hội đồng để thi hành nhiệm vụ, bộ tứ đều được nhận sức mạnh tăng cường từ phóng ấn của hội đồng, cùng với các binh khí độc quyền. Thế là, khinh thường sức mạnh vốn có của anh chàng tộc Nephilim, Basilius thách thức Death vượt qua thử thách Sacameron. Tại đó, Death dễ dàng vượt qua các ải thử thách. Và cuối cùng cũng gặp lại Basilius, tự xưng mình là chùm cuối của ải. Sau một hồi ẩu đả, tên này bắt đầu chơi đểu và chiêu hồi một con nhện khổng lồ Echidna, và nhịp độ trận đấu ngày càng dâng cao. Sau một hồi dài chiến đấu quyết liệt, Death chặt đầu kết liễu con quỷ nhện, để lại thằng đểu Basilius thất thế. Với hình dạng tử thần của mình, Death vật thằng hậu cần này như hút tập Loki, khiến cho hắn phải đầu hàng trong đau đớn và khuất phục về phục mệnh. Trở về lại với vương vị vĩnh hằng, Death trình diện tử vương với 3 tên hậu cần mà ngài đã yêu cầu mang về. 3 tên này ngay lập tức
lãnh án tử và tan biến trước mắt của Death sau bao công sức anh dành ra để mang chúng về. Too long you have slumbered. Too long you have forsaken your duty. I have no more use for you. What is this? I don't like being toyed with. They failed me. But you have earned my gratitude. Tuy nhiên, Death King vẫn giữ lời hứa và chỉ đường cho Death đến gặp một người có thể giúp anh đến được giếng vong hồn tại thành phố chết chóc. Tại đó, Death phải giết một con quái quán quỷ. Sau khi tiêu diệt nó, Death ngỡ ngàng trước sự hiện diện của người mà Death King nói anh cần gặp. Một lần nữa, đó chính là Crowfather, người cất giữ bí mật. Lão cung cấp thông tin thiết yếu cho Death rằng chìa khóa đã đưa anh tới giếng vong hồn đã bị tách ra làm hai, rằng thiên đàng và địa ngục là nơi mà mỗi nửa mảnh chìa khóa được cất giữ. Song song, ông cũng cảnh báo với Death rằng Absalom đang lộng hành và lan tỏa corruption khắp nơi. Sự cân bằng của thế giới sẽ không được an toàn nếu như hắn không bị ngăn chặn. Nguồn gốc của corruption cuối cùng cũng được giải mã khi lão quả già quá cố này nói nó là kết tinh của sự hận thù và chết chóc mà Nephilim đã mang đến khi họ chinh phạt khắp mọi lãnh thổ. Ông an ủi Death rằng anh đã làm đúng khi tự tay kết liễu dòng tộc của mình. Có lẽ rằng vì đã chết nên ông cũng không còn gì để tiếc nuối hay là thù ghét Death. Crowfather liên tục nhồi vào đầu Death với các bí mật giật gân như là sự tồn tại của giếng vong hồn và các mảnh chìa khóa đều là thông tin kể cả hội đồng đều không biết tới. Vì sức mạnh của nó không chỉ có thể hồi sinh con người mà là cả thiên thần, ác quỷ, kể cả Nephilim. Trên hết, tại giếng vong hồn có một thế lực nào đó đang tác động đến nó, và để giải phóng các linh hồn, nó sẽ phải yêu cầu sự hiến tế để trao đổi. Không chần chừ, Death quay trở về với cây sự sống và sử dụng sức mạnh mở kết giới của nó để đi đến một tiền đồn trên thiên giới mang tên Lost Light, để tránh cho các thiên sứ tại thành phố trắng lạm dụng sức mạnh của mảnh chìa khóa. Nó được cất giữ và canh gác cẩn thận tại tiền đồn này. Tuy nhiên, nơi này đã trở thành một nạn nhân của corruption. Tại Lost Light, Death vừa đặt chân đến nơi được gọi là ngọn lửa pha lê thì lập tức bị tấn công bởi một quân đoàn thiên sứ bị nhiễm corruption. Trong lúc đang chiến đấu, một thiên binh xuất hiện và hỗ trợ Death dọn dẹp chiến trường. Hắn tự giới thiệu mình là Nathaniel, người đã từng sát cánh cùng bộ tứ kỵ sĩ Khải Huyền trước đó tại cuộc thảm sát Nephilim tại Eden. Nathaniel cùng với Archon là hai đại thiên sứ cai quản và canh gác Lost Light, và đến lúc này bị tra khảo lý do vì sao anh đến nơi đây. Khi trả lời rằng mình đang tìm chiếc chìa khóa thiên thần để đi đến giếng vong hồn, Nathaniel khuyên Death phải gặp Archon để tìm thứ anh đang cần. Death leo lên đỉnh của ngọn lửa pha lê và tìm thấy Archon đang chờ đợi anh. Archon thú nhận rằng hắn đã biết đến ý định mục đích của Death là chiếc chìa khóa thiên thần và nói rằng sẽ không dễ dàng chào nó cho anh.
vì nghĩa vụ của hắn là cai quản nó, và hắn đã làm việc này suốt nhiều thế kỷ. Tuy nhiên, Archon nói rằng giờ đây chiếc chìa khóa đang được cất giữ tại thành lũy ngà voi, và nó đã bị Corruption chiếm lấy. Vì đại thiên sứ nhờ Death trợ giúp, tôi tìm lại cây gậy Arafo để có thể thanh tẩy Corruption khỏi Lost Light. Nhưng cây gậy đó hiện đã vỡ thành nhiều mảnh và thất lạc xuống trái đất. Với thân phận của mình, Archon không thể tự tiện dán chân, nên Death phải là người giúp anh làm việc này. After the seals were broken and Hell's legions loosed upon the earth, many divine relics were lost. Death đồng ý và Archon mở cánh cổng kết giới đến trần gian, và hắn bảo rằng một khi Death chứng kiến được thảm họa mà War gây ra, có thể chính bản thân anh sẽ căm ghét người anh em của mình. Tử thần của chúng ta dịch chuyển tới trần gian và liền chứng kiến cảnh tượng toàn quân Helgor của thiên đàng đang bị những con người bị zombie hóa tấn công. Trong đám hỗn loạn đó, Death nhận ra một nữ thiên binh mang tên Uriel ngày trước. Uriel, what are the Hellguard doing on Earth? Ngay lúc đó, trận chiến trở nên khó khăn hơn cho đội quân thiên sứ khi một con quái vật phiên bản lõi của Venom xuất hiện. Death buộc phải ra tay để cứu lấy tính mạng của Uriel và chấm dứt cuộc chiến. Damn it. Sau khi giải quyết hết mọi mối nguy, Uriel đền ơn cho Death bằng cách không lấy mạng của anh. So với những gì War đã gây ra, đó là một lời đề nghị khá là rộng lượng đối với cô. Death hỏi cô về tung tích cây gậy Arafel và biết được rằng thần vũ khí đó từng được sử dụng bởi Archon trong cuộc đại chiến giữa thiên đàng và địa ngục trước đây. Vị thiên sứ đem nó xuống trái đất để chiến đấu với ác quỷ, và kết cục là nó bị vỡ ra thành nhiều mảnh. Nhưng hiện tại, con chùm mà chúng ta được giới thiệu ở phần trước, cây hủy diệt Destroyer, đã và đang sử dụng sức mạnh tàn dư của cây gậy để tăng cường sức mạnh cho đội quân của hắn. Vì không muốn phải tiêu hao thêm nhân lực của mình, Uriel tặng cho Death khẩu đại bác Salvation thay vì nhúng tay vào giúp đỡ anh. Death truy tìm khắp nơi trên nhân giới với sự chỉ dẫn của Uriel để tìm các mảnh vỡ. Khi mảnh vỡ cuối cùng được giải phóng khỏi sự giam giữ của Destroyer, cây gậy Arafo tự động hồi phục nguyên vẹn. Uriel khuyên Death nên đem nó về lại trên thiên đàng, mặc cho nó có thể giúp đội quân Helgor của cô thay đổi tình hình cuộc chiến. Dù Death cũng có một phần muốn ở lại giúp cô, nhưng giải cứu cho War vẫn là ưu tiên hàng đầu. Quay trở lại Lost Light, Death giao cây gậy cho Archon. Vị thiên sứ sử dụng sức mạnh của nó để đánh tan sức mạnh của Corruption đang bao phủ khắp thành lũy ngà voi. Every bit as powerful as I imagined. Then you should have no problem clearing a path into your city. A path? No. I will clear the entire realm. I will burn away the shadows with holy light.
và gọi cho anh một con Griffin để giúp anh đi đến nơi anh cần tìm lời giải đáp. Tại đỉnh bên trong thành lũy ngà voi, Death tìm thấy một gã thiên sứ béo phì được gọi là kẻ ghi chép. Nhưng hắn không may đã bị Corruption chiếm hữu và tấn công Death. Where is it? Please, I'll tell you everything. Sau khi tên mập bị Death đánh bại và thoát khỏi sự kiểm soát của Corruption, anh tự giới thiệu mình là Jamira và nói rằng Corruption tại tiền đồn thiên sứ này bắt nguồn từ không ai khác ngoài Archon. Archon đã sử dụng phép thuật của cái giếng cấm kỵ, và những gì hắn đã thấy được từ cái giếng đã khiến cho hắn trở nên điên rồ. Biết được chân tướng của sự việc nơi này, Death quay trở về ngọn lửa pha lê để đối mặt với Archon. Và lần này, hắn đã lộ ra bản chất thật sự của hắn và ra đòn tấn công Death với cây gậy Arafo. Destroy you! Sau một hồi chiến đấu quyết liệt, Archon cũng đã bị tiêu diệt và Death cuối cùng cũng đã có chìa khóa thiên thần. Tuy nhiên, nó vẫn chỉ là một nửa mảnh ghép mà anh cần. Kế đến, Death được Gravefather chỉ dẫn đến nơi gọi là phách bóng đêm ở địa ngục. I can open the way, Death, but you must find the other key. Tại đó, Death được hội ngộ với Ostigod, lão già dân buôn. Lão cho biết rằng chìa khóa địa ngục được sở hữu bởi không ai khác ngoài Samael, còn tướng quỷ với biệt danh là hoàng tử bóng đêm Lucifer. Tuy nhiên, pháo đài của hắn ta hiện giờ đã trở thành đống đổ nát, bởi Lilith hiện đang trấn giữ nó trong lúc Samael vắng mặt. Samael would never let his realm slide so far into nothingness. Rumors are all that escape the vortex of a mad Queen Lilith who still clings to rule. Lilith. Không còn cách nào khác, Death phải đi đối mặt với mẹ đẻ của mình, mặc cho anh vô cùng căm ghét sự thật phũ phàng đó. Thanks for the warning. You can come out now, Lilith. Lilith trồi lên từ một hố dung nham và gợi nhắc lại quá khứ của hai người, và thắc mắc rằng vì sao lúc đó Death không tiêu hủy linh hồn của những người anh em tộc Nephilim của mình.
mà đã chống đối lệnh của hội đồng và chỉ giam giữ chúng lại. Có lẽ chăng anh muốn một ngày chuộc lại tội của mình? Ted tức giận nói rằng mọi corruption đều bắt nguồn từ Absalom, đứa con đầu tiên của ả, và cương quyết đề nghị ả phải giúp anh chấm dứt mọi thứ bằng cách treo gọi chiếc chìa khóa địa ngục. Nhưng tiếc rằng nó đã biến mất cùng với Samael. Tuy nhiên, Lilith vẫn tạo cơ hội cho Death để có được nó, tự tin rằng Death sẽ bị lời nói của mình lung lay và hồi sinh cho tộc Nephilim khi anh tới được giếng phong hồn. Mù quỷ gian xảo ban cho Death sức mạnh của Face Walker để cho anh có thể quay về quá khứ và tìm chiếc chìa khóa tại lúc mà Samael chưa biến mất. Quay trở về quá khứ, Ted đối mặt với Samael tại pháo đài Blackstone của hắn. Con quỷ Lucifer lập tức phát hiện rằng Ted chỉ có một mình, và hắn đang thi hành một nhiệm vụ bí mật che mắt hội đồng. Chàng kỵ sĩ yêu cầu Samael giao ra chiếc chìa khóa địa ngục, nhưng anh bị đánh thất tung. Con quỷ khiêu khích Death rằng Absalom là Nephilim duy nhất hoàn hảo và luôn là người mạnh nhất trong số họ, còn Death chỉ là một nhân bản bị lỗi của hắn. Tuy nhiên, sau một trận so tài nỉ lửa, anh cả của chúng ta đã chứng tỏ được bản lĩnh của mình. Bất ngờ trước sức mạnh của Death, Hoàng tử bóng đêm quyết định trao cho anh chiếc chìa khóa địa ngục, vì nghĩ rằng có lẽ anh sẽ thật sự có thể cứu được War, và điều này sẽ làm cho mọi thứ trở nên thú vị. Death đem mảnh ghép cuối cùng quay về cho Crowdfather. Lão Hòa mở lối cho anh đến cánh cổng dẫn đến giếng vong hồn, nhưng cảnh báo với anh rằng kể cả cái giếng cũng đã bị corruption lây nhiễm, và thử thách lần này sẽ là cái kết của corruption, và cũng có lẽ là cái kết cho chính anh. Death sử dụng hai chiếc chìa khóa thiên đàng và địa ngục để mở cánh cổng và tiến đến địa điểm cuối cùng.
tại miệng giếng. Death một lần nữa đối mặt với người anh em chí cốt năm xưa, giờ đây đã trở thành kẻ thù. Death và Absalom bắt đầu chìm vào một cuộc chung cực chiến của thế kỷ. Bởi đây sẽ là trận chiến cuối cùng của cả hai. Then so be it. Take my hand once more, brother. Sau khi trận chiến kết thúc và Absalom bị đánh bại, đánh dấu sự chấm dứt của Corruption, Death đứng trước miệng giếng, phân vân không biết phải làm gì thì Crowfather xuất hiện. I stand at last at the Well of Souls, with no idea what I must do next. It is quite simple. Lão Hoài giải thích cho Death hiểu rằng anh có hai lựa chọn. I'm in no Một là trả lại sinh mạng đã mất của loài người. Hai là hồi sinh lại tộc Nephilim của mình. Ông nhấn mạnh thêm, một khi anh quyết định chọn một phe, thì phe còn lại sẽ vĩnh viễn bị diệt vong. Chọn lấy sự minh oan cho người anh em War của mình. Death hy sinh lao mình xuống giếng để giải phóng linh hồn của loài người. My brother War. I would protect him above all. To return man to the earth will require a sacrifice. Thus from death
and the seeds of humanity were resown. But Death's journey was not ended. Tuy nhiên, đây vẫn không phải là kết thúc. Một thời gian sau tại trái đất, War đã kết liễu được kẻ hủy diệt The Destroyer và phá hủy cái phong ấn cuối cùng, giải thoát lời tiên tri và mỗi tứ kỵ binh cải huyền được triệu hồi và tụ họp. Tại sao War lại thoát khỏi sự giam cầm của hội đồng? Và chàng kỵ sĩ nóng tính cục xúc của chúng ta phải trải qua những gì để tiêu diệt The Destroyer? Hãy trở lại với Maximum Channel ở video sau trong bộ series về Darksider nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau. And the number of the riders shall ever be 4.